Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana tìm được một công thức làm bánh su xê vô cùng thơm ngon và đặc biệt. Với lớp vỏ bên ngoài dai dai giòn giòn sực sực giống như mình mua ở tiệm. Đặc biệt, cách làm lá dứa sao cho giữ nguyên màu sắc, không bị xỉn màu. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Trước tiên, để chuẩn bị phần nhân, Hana sử dụng 100g đậu xanh ca. Sau khi vo thật sạch, ngâm nước ấm khoảng 1 tiếng cho đậu nở. Sau đó vo lại một lần nữa, cho đậu vào nồi, thêm vào 250ml nước, đậy nắp lại và nấu cho đậu sôi. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý kẻo đậu tràn ra bếp. Khi đậu sôi thì mình dỡ nắp ra. Nếu có bọt thì mình hớt cho thật là sạch bọt, giúp cho nhân được giữ lâu. Và tiếp tục nấu cho tới khi đậu mềm và nước gần cạn hết. Khi đậu mềm hoàn toàn, mình nấu rút bớt nước, tắt bếp, đậy nắp lại để thêm khoảng 10 phút nữa cho đậu xanh được chín nhừ. Sau 10 phút, khi đậu còn nóng thì mình sẽ tán mịn đậu ra. Nếu có máy thì cô bác, anh chị và các bạn có thể cho vào máy để xay. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có sử dụng dừa non, mình sẽ xử lý phần dừa này trước. Đây là 70g dừa non bào sợi. Nếu dùng dừa đông lạnh thì mình rã đông dừa, sau đó rửa sơ qua nước lạnh cho sạch và để ráo. Nấu sôi một ít nước. Khi nước sôi thì cho hết phần dừa này vào trụng sơ 30 giây. Làm như vậy để loại bỏ phần dầu dừa. Đây là nguyên nhân làm cho bột mình đục khi trộn dừa vào. Sau 30 giây mình vớt dừa ra và để cho thật là ráo. Dừa này mình sẽ chia ra làm 2 phần. Một phần băm nhỏ khoảng 25g để trộn vào nhân. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không băm nhỏ ra thì phần nhân mình lợn cợn nhìn không đẹp. 45g dừa còn lại một chút mình trộn vào bột. Trước tiên mình sẽ sên dừa để cho vào bột trước. Cho vào chảo 45g dừa. Thêm vào nửa muỗng canh đường cát. Sên dừa ở lửa nhỏ cho tới khi sợi dừa chuyển từ màu trắng đục sang trắng trong và xe lại. Không sên lâu quá. Nếu sên lâu dừa bị khô cứng và chuyển sang màu vàng nhìn không đẹp mắt. Thời gian sên dừa khoảng 3 tới 4 phút. Sau đó mình sẽ cho dừa ra ngoài chén và để qua một bên. Cho chảo trở lại bếp, thêm 25g dừa cắt nhỏ vào. Dùng 50g đường cát vàng để giúp cho phần nhân có màu sắc đẹp hơn. Mình sẽ sên dừa và đường cho tới khi đường tan và phần dừa thấm đều đường. Sau đó cho lần lượt đậu xanh xay nhuyễn vào và thêm 1/4 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh dầu ăn, 1 muỗng cà phê hương vani, trộn đều lên. Để giúp cho phần nhân được dẻo mịn mà không bị khô thì Hana sử dụng thêm 1 muỗng cà phê bột năng và 1 muỗng cà phê nước khuấy đều. Cho hỗn hợp này vào hỗn hợp đậu xanh, trộn đều lên. Sên ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp đậu quyện lại thành một khối, không dính phới dẹp là được. Đừng sên nhân khô quá hoặc là nhão quá, ăn không ngon. Khi sên nhân xong, mình cho nhân ra ngoài dĩa, lấy màng bọc thực phẩm đậy lên để tránh mặt nhân bị khô. Dùng tăm xăm vài lỗ trên mặt nhân giúp cho hơi nóng bên trong được thoát ra ngoài và để nhân cho thật là nguội. Khi nhân đã nguội hoàn toàn thì mình nhồi sơ nhân lại giúp cho nhân được dẻo mịn và vo viên.
Tùy theo bánh kích thước của bác anh chị và các bạn muốn, mình chia viên to hay viên nhỏ. Hana chia mỗi viên khoảng 10 gram vì Hana thích bánh nhỏ, khi ăn sẽ tiện hơn và không bị ngán. Để chuẩn bị phần nước lá dứa pha bột thì mình sẽ đi trụng lá dứa. Đun sôi 1 lít nước. Khi nước sôi cho vào 1/4 muỗng cà phê muối nở baking soda. Lá dứa thì mình dùng 70 gram. Làm như vậy nó sẽ giúp giữ chất diệp lục trong lá, ngăn lá bị chuyển sang màu xanh nâu xỉn. Khi gặp nhiệt độ cao, sau 30 giây, vớt lá dứa ra, cho vào thau nước đá lạnh. Đây là bước sốc nhiệt, giữ cho màu xanh được bảo vệ bởi baking soda, bị khóa ngay lập tức, giúp cho lá luôn giữ được màu xanh. Sau 1 phút, mình sẽ vớt lá dứa ra và đem đi cắt nhỏ. Cho vào cối xay sinh tố 1/2 lá dứa cắt nhỏ, thêm vào 200ml nước ấm. Dùng nước ấm xay lá dứa giúp cho tinh dầu và màu sắc trong lá dứa được tiết ra dễ dàng hơn. Sau đó lọc qua rây. Cho hết phần nước lá dứa này trở lại cối xay sinh tố, thêm hết phần lá dứa còn lại vào, tiếp tục đem đi xay nhuyễn và lọc qua rây. Nếu mà mình lọc qua rây thì nước lá dứa sẽ lợn cợn, bánh không đẹp. Vì vậy khi xay xong, mình lọc qua dải một lần nữa để loại bỏ phần lợn cợn, giúp cho bánh mình được mịn đẹp hơn. Thêm vào 1 muỗng cà phê đường cát và 1/4 muỗng cà phê nước tro tàu. Ngoài công dụng giữ màu xanh của nước lá dứa, nước tro tàu còn làm cho vỏ bánh có độ dai giòn sần sật, giống như là bánh mình mua ở tiệm. Bột thì Hana sử dụng 120 gram bột năng. Bột năng loại nào cũng được. Để giúp cho bánh có độ dai giòn ngon hơn thì Hana sử dụng 30 gram tinh bột đậu xanh. Tinh bột này của bác anh chị và các bạn có thể mua trên Shopee. 2 gram bột rau câu dẻo. Rau câu làm tăng độ trong của bánh, đặc biệt để tủ lạnh qua ngày hôm sau bánh không bị cứng. Lượng chất lỏng cho vào nước bằng nước lá dứa lúc nãy mình xay, thêm phần nước vào, làm sao cho tổng lượng nước là 330 gram. Cho từ từ phần nước lá dứa này vào bột và khuấy đều, cho tới khi hỗn hợp hơi sệt lại mới tiếp tục cho phần nước còn lại. Nếu cô bác anh chị và các bạn đổ một lần, nước này rất là lỏng, rau câu dễ nở và dễ bị dính vào tô, không trộn đều vào bột. Với lượng bột này thì Hana sử dụng 5 muỗng canh đường cát, là vừa ăn, không ngọt cũng không lạc. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối và nửa muỗng canh dầu ăn, khuấy đều lên. Thêm vào bột 1 giọt tinh chất lá dứa, giúp cho bánh được tăng thêm hương vị, đồng thời cũng giúp ổn định màu xanh hơn. Nếu mà mình sử dụng lá dứa đông lạnh hoặc là lá dứa mình dùng loại lá dứa non, màu sắc không được đậm đà. Khuấy đều lên, lọc qua rây. Khi khuấy bột, cô bác anh chị và các bạn nhớ dùng chảo chống dính, giúp cho việc khuấy bột được dễ dàng hơn. Trước khi khuấy bột thì mình bắt sẵn một xửng nước sôi để một chút mình hấp bột. Khuấy bột ở lửa vừa cho tới khi phần dưới đáy bột hơi đóng lại. Lúc này mình mới hạ lửa nhỏ, tiếp tục mình sẽ khuấy. Nhưng cô bác anh chị và các bạn đừng khuấy bột theo vòng tròn. Mình đẩy nhẹ nhàng bột từ ngoài ra. Làm như vậy giúp cho việc lấy trùng bột dễ dàng hơn. Bột đạt là bột phải nửa chín nửa sống. Tiếp tục đảo như vậy cho tới khi bột sệt lại và không còn nước ở dưới đáy chảo.
Khi trong chảo không còn nước bột nữa, mình sẽ tắt bếp và cho dừa vào trộn đều. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại dụng cụ nào mình có để hấp bột. Nhưng nhớ quét một lớp mỏng dầu ăn để chống dính. Nhưng mà nếu có khuôn silicone thì mình sẽ hấp bột dễ dàng hơn. Vì mình chuẩn bị sẵn một xửng nước sôi nên khi khuấy bột xong là nước trong nồi đã sôi. Dùng khăn để che nắp xửng giúp cho bột không bị nhiễu nước. Khi hấp bột thì cô bác, anh chị và các bạn cũng đừng để lửa to. Và cũng đừng để nước sôi quá. Lửa to, nước sôi mạnh thì phần bột này dễ có nhiều bọt khí không đẹp. Mình sẽ hấp bột khoảng 25 phút hoặc cho tới khi bột bánh trong là chín. Để giữ màu xanh của bánh thì khoảng 5 phút mình sẽ dỡ nắp xả hơi một lần. Sau khoảng 15 phút hấp thì mình sẽ dỡ nắp ra, đảo phần bột bánh phía dưới lên trên. Làm như vậy giúp cho màu bánh được xanh đều và đẹp hơn. Và đậy nắp lại hấp thêm khoảng 10 phút nữa. Trong 10 phút này, 5 phút, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ nắp xả hơi một lần. Sau 25 phút, bột bánh bây giờ đã trong chín hoàn toàn, mình sẽ lấy ra, cho ra ngoài một cái khay lớn hơn. Mình cũng nhớ thoa dầu ăn chống dính lên khay, dùng phới dẹp hoặc là một cái giá vừa ấn vừa nhào bột thêm khoảng 2 phút nữa. Mình làm như vậy nếu bọt khí có trong bột sẽ vỡ ra, giúp cho phần bột bánh của mình được mịn màng hơn. Và mình sẽ để khoảng 5 phút cho bột nguội bớt nhưng vẫn còn ấm nóng. Sau 5 phút, mình sẽ đeo bao tay vào, thoa một ít dầu ăn chống dính vào tay giúp cho bánh luôn được bóng đẹp. Phần bột bánh thì sẽ gấp đôi phần nhân. 10 gram nhân thì Hana sử dụng khoảng 20 gram bột. Bột vẫn còn nóng ấm nên rất là dễ, chỉ cần dùng tay dàn mỏng phần bột này ra, cho nhân vào bọc kín lại. Nếu cô bác, anh chị và các bạn cảm thấy bột nóng khó tạo hình thì mình sẽ dùng dĩa, thoa một ít dầu ăn chống dính, sau đó đặt miếng bột lên, dàn mỏng ra, mặt bột úp xuống dĩa sẽ bị sần sùi nhìn không đẹp. Nên mình sẽ lật ngược mặt bột lên, cho nhân vào và gói lại. Cứ tiếp tục làm như vậy cho tới hết phần bột và phần nhân. Nếu mà mình tạo hình lâu, phần bột này hơi bị sét lại, khó tạo hình, thì cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần cho bột vào lò vi sóng và bấm khoảng vài chục giây là bột mềm ra, rất là dễ tạo hình. Nhưng mà đừng nấu lâu quá, kẻo bột bị mất màu và nổi bọt không được đẹp. Làm hết phần bột và phần nhân xong, mình mới bắt đầu đi gói bánh. Để gói bánh thì dùng thêm một ít mè rang vàng. Với viên bánh khoảng 30 gram vừa bột vừa nhân thì Hana sử dụng một miếng màng bọc thực phẩm có kích thước khoảng 15 cm, kéo căng 4 góc màng bọc thực phẩm để bọc bánh lại. Phần còn dư thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ cắt bỏ giúp cho phần bánh của mình được gọn đẹp hơn. Chỉ cần cô bác, anh chị và các bạn làm theo những gì Hana chia sẻ, mình sẽ dễ dàng có một món bánh su xê dai giòn sần sật giống như mua ngoài tiệm. Bánh rất là thơm mùi lá dứa, đặc biệt phần nhân thì vừa ăn không ngọt cũng không lạt, màu sắc thì rất là bắt mắt, không bị xỉn màu. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích cách làm này. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Bảy.